Hay. Xin chào tất cả các bạn đã biết tin gì chưa nào? Cụ thể đó chính là Apple đã công bố chính xác ngày sẽ ra mắt hàng loạt siêu phẩm của mình là vào 0 giờ ngày 16 tháng 9, tức nghĩa là chỉ còn vài ngày đếm ngược nữa mà thôi. Nghe cái tin này mà My thấy phấn khích quá chừng luôn, không biết các bạn thì sao. Nhưng mà một xíu nữa nhờ anh cameraman chúng ta sẽ chỉnh cái đoạn intro nó nhanh một tí để My có thể chia sẻ nhanh đến cho tất cả các anh em nha. Y chang như với các thông tin rò rỉ trước đó thì Apple đã gửi một thư mời bên truyền thông để tham gia vào sự kiện ra mắt iPhone 12. Một cái hình ảnh cực kỳ đơn giản, đại khái là mời mọi người tham gia thôi. Thế nhưng mà được tích hợp ở đây một điều rất là đáng nói đến cho tất cả mọi người nè. Đó chính là một cái dải lụa màu xanh trắng Radiant, tích hợp thêm một cái logo trái táo của Apple nữa. Ẩn chứa rất là nhiều nội dung vô cùng bất ngờ nha. Ngay bây giờ đây thì My sẽ bật mí đến cho tất cả các bạn nè. Cái dải lụa này có màu xanh là navy, nó được đồn đoán là màu vỏ mới bổ sung cho bộ sưu tập iPhone 12 năm nay. Và nhiều người dự đoán thì màu xanh này hứa hẹn sẽ trở thành hot trend trong năm 2020, đánh bật màu đồng huyền bí của dòng Galaxy Note 20 ra mắt cách đây không lâu. Tiếp theo, ở trên cái dải Radiant này có thêm dòng chuyển động mịn nữa, để nhắc tới sự mượt mà, uyển chuyển mỗi khi mà ngón tay người dùng mình vuốt hay mình chạm trên các thiết bị của Apple. Bên cạnh đó thì không ngoại trừ khả năng Apple Pencil sẽ được cải tiến và hỗ trợ dòng thiết bị iPad Air 4, mà có khi là ẩn sau đó lại là thông điệp về công nghệ màn hình tần số quét lên tới 120Hz trên dòng iPhone 12 nữa. Tiếp theo, chế độ xem AR gợi cho chúng ta nhớ đến một cái tin đồn là các mẫu iPhone 12 cao cấp sẽ được trang bị cảm biến LiDAR nhằm ghi nhận và đo lường các thông tin chiều sâu và khoảng cách của hình ảnh. Ngoài ra thì công nghệ AR là tương lai của nhân loại và Apple muốn chinh phục cái lĩnh vực này. Như các bạn cũng biết thì Samsung từng công bố các sản phẩm mới của mình thông qua sự kiện online là Unpacked 2020. Tuy nhiên, đó không phải là công nghệ AR. Chính vì thế, khả năng cao là Apple sẽ áp dụng cái công nghệ này để công bố các sản phẩm của mình tới tay người dùng, sẽ giúp cho chúng ta có cái nhìn tận cảnh và thú vị hơn, thay vì là chỉ qua các hình ảnh trình chiếu nhàm chán. Bên cạnh đó thì chúng ta còn có thể trải nghiệm xem chuyển động này thông qua chế độ AR trên chính thiết bị của Apple như là iPhone, iPad hoặc là những thiết bị hỗ trợ cái công nghệ này. Apple công bố ra mắt hàng loạt iPhone 12 năm nay vào khung giờ 10 giờ ngày 15 tháng 9 tại trụ sở Cupertino, California ở Mỹ, tức nghĩa là 0 giờ ngày 16 tháng 9 theo giờ của Việt Nam. Và dự kiến thì sẽ được ra mắt cùng với iPhone 12 series, đó chính là phụ kiện theo dõi AirTag, loa HomePod 2, Apple Watch Series 6, thế hệ iPad Air mới nhất, cũng như là hệ điều hành iOS 14 nữa, nên là các bạn của chúng ta hãy cùng theo dõi vào ngày đó nha. Và sự kiện sẽ được diễn ra online theo hình thức là trực tuyến, bởi vì là do ảnh hưởng của dịch Covid-19. Các bạn cảm thấy tin tức mà Apple ngày hôm nay mang đến cho chúng ta có giật gân không nào? Làm cho chúng ta một phen hú hồn luôn, chuẩn bị đếm ngược ngày ra mắt của nó nha. Và cảm ơn tất cả các bạn đã cùng quan tâm theo dõi hết video clip ngày hôm nay trên kênh của H Channel. Xin chào và hẹn gặp lại.